là lộn. Bánh không? Thì tôi đã khô luôn. Tôi thích mắm. Mình biết làm đấy. Tôi luôn. Ăn ngon. Coi này. Tôi hỏi sai con, rồi đi không đúng, con đúng cái tiêu đề của nó. Nhưng mà không biết đúng hay sai, không biết tiêu đề có sửa lại nhưng mà không biết đúng hay sai không. Sao? Cái con bác kia ngồi sửa một đúng hồ sơ. Mà nó là có giấy báo học đó không? Không biết xếp lớp nào. Đâu, mốt là tới ngày là lên đó ngồi một đống trong hội trường á. Đọc lớp nào, tên em nào là em mới đứng lên, xếp thành một hàng là cô dẫn lên lớp. Hoặc là người ta thông báo về máy, con không biết tùy.